như bèo bấy lâu nay lệnh mới định già như cánh bèo. Đã từng tiên lưu lạc mây, đã từng lưu lạc để nhiều điều vất vả gian truân. Ông thì trời cao có thấu tình chăng? Đời người mấy lúc vất vả gian truân cho tiếp tôi già. Tôi hiểm về liệu bảy thì lo ba. Chồng tôi cũng nặng đức bên cha thì cao dày, thế cho nên một mình tôi lo lắng cả đêm ngày. Tiếp tôi chảy đầy suốt cả năm canh. Ngồi một mình sao tôi cứ tủi mãi duyên mình. Bạc tình thì với ai thờ mấy ơi, gió trúc mưa mai ngần ngơ mà trăm nỗi, rồi mai một thân cam mấy lòng thân tôi vất đi vả nơi xa gần. Có ai vò mà tôi dối, ai vò tôi dối, chả có ai dần khúc ruột tôi đau. Một mình tôi đứng mới tuổi ngồi sầu. Rằng chả than thân rằng chả bạc giàu vơi hoa, thương mấy thầy thời cho chút mi phận của đàn bà. Những điều tuy vất vả ấy là điều chung, chị em ơi đàn bà thương lẫn lấy nhau cùng. Thank you.
thuyền quyên tôi nhỡ bước, thuyền quyên nhỡ bước để má hồng vất vả gian nan. Đêm mấy ngày mình tôi nghĩ ngợi mà lo toan, vất vả tại số giờ giang tại rời, có may ra tôi thì vào được cái giếng khờ. Trong vừa sạch mát tí mẻ là nơi cái chỗ thanh nhàn, chả mấy mày thân tôi vất ni vả gian nan. Bước vào nơi mà cay đắng phàn nàn cùng ai, dạ tôi sầu tuy rằng trong héo ngoài tôi tươi. Trong héo ngoài tươi tiếc công thì gắn bó, tiếc công gắn bó để thiệt thòi mà lắm ru. Con thì rồng vàng ai đem tắm mi nước ao tù, người khôn mà ở mấy, người ngu nặng mình cho mấy nên tôi phải đèo bồng.